Kết quả may mắn là âm tính mọi người ơi. Mời đẹp. Và ngay lập tức là mình khăn gói, mình lên đường liền luôn. Tại vì 10 giờ rưỡi là xe chạy rồi. Ủa không biết đi bao lâu luôn á má, mà đem một cái túi, một cái vali, một cái ba lô luôn á má. Đem gì dữ vậy, thôi đi. Alo, ủa, đi đâu mà nằm đây? Trời đất ơi, vụ gì vậy? Quý vị nào chưa xem clip hành trình chuẩn bị đi của mình thì lên TikTok xem nha. Lúc này là 4 giờ 30 sáng và mình tới Đà Lạt hơi sớm nên là chưa có xe buýt để vào trong Cầu Đất. Hơi mệt nên là mình nằm đại ở ghế nhà chờ bến xe để ngủ. Ngủ được một giấc thì tầm 5 giờ 30, mình đi hỏi các bác tài xế là xe nào về Cầu Đất thì được chỉ cho một chuyến xe sắp lăn bánh. 5 giờ 40 sáng, trời Đà Lạt êm ả, se gió lạnh làm cho mình có cảm giác như là lần đầu đến đây vậy đó. Đi xe tầm 30 phút thì mình cũng tới được cái ngõ để vào trong. Nhưng mà là đường đất nên là mình đã đi lạc 15 phút và phải điện vào cho mọi người ở trong kia để cầu cứu đường vào. Chào các bạn, chào buổi sáng mọi người. Thì mình mới tới Đà Lạt hồi sáng. Và bây giờ thì mình đang lội bộ vào cái gia đình mà mình sẽ là cộng tác, mình sẽ làm tình nguyện viên ở đó. Vừa vào tới vườn là các anh chị cũng đã làm đồ ăn sáng xong nên là mình ăn ngay và luôn vì quá đói. Món ăn đầu tiên đến đây là cháo củ nha mọi người. Công việc ở đây sẽ được phân chia và thay đổi theo ngày. Lúc này là mình đang chà rửa hai cái lều nơi mà mình và các anh sẽ ngủ. Cái lều thì loang lỗ những cái đốm đen do những cái quả hồng ở trên cây nó chín, nó rụng xuống làm cho dính những cái vết rất là cứng. Nên là mình với anh Khánh đã lấy bàn chải chà và xịt nước rất là nhiều thì cái lều nó mới sáng màu hơn được một tí xíu. Sau đó thì mình phụ mọi người chuẩn bị cho bữa ăn tối nay. Chào mọi người. Thì mình đang ở cái vườn của cái nơi mình đang làm cộng tác viên á. Thì mình đang đi xuống cái dốc. Ở đây là cái vườn hồng. Có rất là nhiều cái gốc hồng khác nhau ở trên thế giới. Ở dưới đây thì có một cái hồ. Cái hồ này là mấy anh chị trước là tự làm luôn. Bên đây thì trồng hương thảo. Bên đây thì trồng lavender. Và ở dưới đây, quay trên đây cao cho mọi người thấy. Ở dưới thì là cái khu sinh hoạt chung. Ở giữa này nè là cái bếp. Còn hai cái lều trắng hai bên đó là cái chỗ ngủ của mình và các anh. Còn các chị thì ngủ trong cái nhà. Thì không khí Đà Lạt mà mọi người biết đó, thật sự không thể nào diễn tả nổi. Rất tuyệt vời đúng không? Bắt đầu tưới cây để làm quen việc chăm vườn. Thiệt tình là mình không biết gì nhiều về trồng trọt hay là chăm sóc cây cỏ rau củ quả hết trơn á mọi người. Nhưng đến đây thì dần dần mình cũng biết chút, cũng biết được cách làm sao mà trồng được cây rau, cái củ ăn rồi cũng đổ mồ hôi sôi nước mắt lắm chứ bộ. Nét đẹp lao động chiều nắng Đà Lạt của mình với chị Thảo với chị Quỳnh Anh là mình sẽ rửa lại cái hộp xe này nè mọi người. Với lại là sẽ rửa mấy chiếc xe đạp để mà sử dụng chung với nhau ấy. Là những chiếc xe đạp này là sẽ sử dụng cho việc là di chuyển ở vòng vòng ở trong vườn, hoặc là đi vào farm, hoặc là đi chợ, hoặc là đi đây đi đó thì mình sẽ sử dụng chung những chiếc xe đạp này. Mình được giao công tác là chăm sóc mấy em sả, làm nguyên một hàng luôn mọi người, là để mấy em đâm rễ và mau lớn để nhanh có trà đào cam sả uống rồi đó. Ở đây mình còn được hướng dẫn cho làm mộc và sử dụng các máy móc gia công. Thấy bà chị này mạnh mẽ không? Đó. Có hôm thì mình đi dọn những khúc gỗ trong vườn. Có hôm thì mình bày ra thêm là mình đi tước cành, là những cái cành cây cà phê mọi người, là anh cho thì ảnh đốn, rồi còn mình thì tước cành. Mục đích là để phát quang cái khu vực những cái cây cà phê này để mà dùng cho mục đích khác. Thiệt tình là 18, 19 năm cuộc đời rồi mình mới đụng được một trái cà phê tươi như vậy luôn á mọi người, khoái dữ lắm. Đây là mớ rau bị sâu mà mình với chị Trinh hái để bỏ cho mấy bà heo rừng này ăn nè. Chị Trinh phát hiện là bọn này rất là thích ăn cái rau này nha mọi người, là đọt su á. Coi kìa, mặt mày mấy bác này coi kìa, quá trời. Phái chạy nước miếng. Làm việc tay chân rồi thì mình cũng có lúc làm việc sáng tạo xíu nha. Với những ý tưởng gợi ý từ anh Công thì mình và anh bắt tay vào làm mấy cái vỏ ốc. Hôm bữa ăn giữ lại với hái ít trái thông, bẻ tí rễ cà phê, làm thành cái khung trang trí trên hầm củi. Lúc nãy thì kêu không chụp giờ bày được rồi.
để chụp. Nghiện còn ngại. Thích bỏ sự ra. Chị Trinh với chị Phương á, thì bấm máy chụp liên tục. Còn đội là tắm rửa thay đồ xong á, làm thêm mấy bô hình nữa chứ. Nhìn này anh nghĩ là lao động khổ sai. Thật ra tinh thần ở đây là ăn chay, nhưng mình lên ngay ngày vườn có khách nên là được ké xíu bằng một bữa BBQ no nê, nhưng cũng hơi ngại tại sợ anh chị biết mình ăn nhiều. Mà dần dần á, thì tôi cũng lộ rõ nguyên hình háo ăn của mình vì những món ăn chay mọi người làm ở đây thật sự quá ngon mọi người ơi. Mì gói xào, sốt ngô nè, củ xào nè, canh bí đỏ nấu với bắp nè, rồi tàu hũ sốt cà, thật sự khiến cái suy nghĩ ăn chay là một việc khó khăn của mình đó là biến tan dần dần luôn á. Có ai ăn chay mà mới 6 ngày mà lên 1,5 kg như tôi không trời. Lại còn có phần ăn uống lay rai các bữa nhẹ nữa chứ, nước dâu tằm nè, hồng treo gió nè, dâu tây nè, nước dừa sáp béo ngày anh Khánh đem từ Trà Vinh lên nè ha, trà sữa của chị Quỳnh Anh nè, rồi chè của anh Công nữa. Là trời, bữa ăn này thật sự rất là ngon luôn mọi người, chỉ là rau chấm với chao thôi nhưng mà chao chị Rita pha rất là ngon nên mình đã ăn 3 chén cơm. Sau những thời gian làm việc thì mọi người tận hưởng những lúc thư giãn và chơi giỡn cùng nhau. Vài bố ảnh hoàng hôn Đà Lạt mờ sương, uống tí trà, ăn tí bánh, đọc vài trang sách, đi dạo lòng vòng với cây cỏ, nghe chim hót, ngắm cảnh đồi núi chập trùng của Đà Lạt, rồi nghe chó sủa. Và đặc biệt là những lúc giao lưu văn hóa ngôn ngữ vùng miền như thế này nè mọi người. Cái đồ hút rác chị kêu là cái gì? Cái ki. Cái ki đúng không? Cái ki. Anh kêu là cái gì? Cái sủng. Chị Thảo kêu là cái gì? Chị Linh. Cái sủng hả? Cái đồ hút rác. Cái sủng hút rác. Anh gọi cái em gọi cái ki. Cái ki hả? Còn chị kêu là cái gì? Sẻng hả? Cái sải tư. Mình đi múc đất ông mà. Rồi cái sẻng là chỉ kêu là cái xà beng. Bình tĩnh để bà đọc đúng từ. Đọc đúng từ. Chị thấy lần hết rồi. Gì bà ngáo luôn à? Ngáo. Kêu là cái gì? Em kêu là cái muỗng với cơm. Cái muỗng không? Còn chị là cái muôi. Còn em? Cái giá muốn canh chứ. Muôi cũng được á. Cái gì ra là cái gì? Còn cái này cái gì? Em cái hot dog là cái muỗng. Xẻng hot dog mà. Cái là cái spoon. Spoon. Không. Chú lùn là chú Tây. Còn một lại là chú Ngự. Anh thấy hơi bị ngược rồi đó. Chú này đến ra là phải chú Tây, chú Tiêu với là chú gì chứ? Chú đây chú Ngự, vậy em gọi là chú Ngự. Chú này là chú Cao mà. Chú nhỏ là chú Cao. Ủa, em mà còn đây. Tóm lại là như đây. Em Thanh Hóa. Đây thấy chưa? Đấy, ở quê em cái này kêu là gì? Chú này chú gì? Đúng không? Nhiều tên người ta mua. Chú già cui. Đây gọi là chú già. Chú già cui. Bọn em là chú Tiêu, chú ngắn như này là chú Ngự. Chú Ngự và chú Tây. Chú là nhỏ như vậy. Nhỏ chú Ngự. Còn cái Chú Cao chứ. Không phải chú chú mà đấy bên em là chú Cao. vàng á. Cái xíu. chú bé xíu là Chú Ngự mà. giá thì là... Em cái xẻng hot rác đúng không? vâng. Đấy thấy chưa? Cái xẻng. Sẻng hút rác. Chị vào đây một hồi xong chị vẫn không biết là tự họ có đúng không nữa. Vậy cái đồ mà hút rác rồi kia kêu là cái Thì gì? cũng là xẻng, đều là gọi chung thế. Cái sủng. Cái sủng. Đấy gọi là xẻng, đúng rồi. Ở đây kêu cái ki. Cái kỳ. Miền Tây kêu là cái kỳ. Không, miền Tây kêu bằng cái đồ hút rác. Cái này là miền Đông. Miền Đông Nam Bộ. Những bữa cơm trưa với cái nắng 12 giờ, nóng đó, đen đó, nhưng cũng xúm nhau ăn cho đầy bụng. Còn tôi thì bể bụng nha mọi người. Cái hôm này á, thì mình được giao là đốt lửa, tức là cứ chiều là mọi người sẽ nhóm một đống lửa để tối mọi người ra sưởi ấm á, ngồi nói chuyện với nhau rồi nướng tí khoai, tí bắp gì đó ăn. Nhưng mà sao mà tôi đứng tôi nhóm cái lửa này hoài, tôi nhóm không được mọi người. Nó lên khói rồi mọi cái nó ngủm, cái nó lên cái nó ngủm. Xong cái tôi nhờ mấy anh đốt giùm luôn. Đó, tối là mọi người sẽ ngồi quay quần với nhau như vậy nè, ăn cơm tối và kể chuyện với nhau, Bắc Trung Nam mọi câu chuyện đều có đủ. Đây là bé Cún theo chị Quỳnh Anh từ Sài Gòn lên đây luôn mọi người. Cưng lắm luôn á, mà được cái mẹ chịu giỡn lắm nha. Lôi nhoi miết à.
Đang ngủ trưa mà giỡn nghe ngủ không được luôn. Có được những lúc một mình, nhìn mây trời, cho tâm hồn bản thân được nghỉ ngơi. Chỉ nhìn và nhìn, hít và thở. Chỉ biết cây là cây, mây là mây. Không suy nghĩ thêm gì khác. Bỏ đi những lo toan bộn bề ngoài kia đã từng hực cháy như đám lửa đốt rừng này. Chẳng tốt gì mấy cả. Đến tối á, thì mọi người cùng nhau vào rừng enjoy cảnh trăng sao gió hú. Lại có còn người không vậy? Anh chị em mình đang Anh con ơi. Trời sợ á. đi check-in xuống, đi check-in đêm trong rừng thông nha mọi người. Tối rồi mọi người không thấy cái rừng thông nữa. Tụi mình sẽ đốt lửa trong rừng nha mọi người. Sói đốt lửa mọi người ơi. Sói đốt lửa đây. Rồi rồi, chạy đó. Kêu nó đi. Ui, ghê quá, con nhìn giống như mấy cái thằng trong rừng. Wow. Mày luôn được con. Mọi người chú ý người hồi cảnh nha, ngoảnh sang để thấy ai khác. Nữa, chú Ủa, Vương. hoài luôn á. Hết Đang trong mấy rừng người hết chú Vương ơi. Hết tim mấy cười rồi đó. Đây. Đó, nữa đi. Bây giờ em soi lại cái clip. Xong cái thư con sói đứng sau. Con điệp đứng sau kìa. Đang hiếu luôn. Điệp ơi. Nóng quá. Mai anh lên chốn thành đô, nhà xe rực rỡ. Ta yêu sai hay đúng, còn thấy đâu là còn thương. Khi bão qua rồi biến đâu, sẽ đi tới nơi của ngày đầu. Hết muôn sầu. Em ngẫm, em phải ngẫm rất lâu em mới hiểu. Thì đây á, là cái ghế mà gắn bó cùng mình vào những buổi trưa. Mệt một tí, ngồi một tí, đọc một tí, ngủ luôn một giấc. Mình cũng mới biết á, là cây hương thảo uống được, nên cũng lâu lâu ra hái vô uống. Cái vị á, thì có hơi đắng, nhưng mà cái mùi thì thơm lắm luôn á. Hôm nay mình và các chị đi vào rừng, sau đó thì sẽ xuống suối và tắm suối. Ồ, mọi người có mang đồ tắm không? Ồ, em cũng nghe tiếng suối. Wow. Ở trong đây tức là một cái farm của cái nơi mình đi. Nhưng mà là trong rừng, nó sâu hơn một tí. Trong này thì không có sóng điện thoại. Và ăn uống thì sẽ tự cung tự cấp. Dạ. Dự định là tụi mình bữa nay đi xong thì sẽ về soạn đồ để vào đây ở một tuần nha. Mình đã đến được dòng suối rồi mọi người ơi. Mình đi men theo cái suối không? Ở trên kia kìa. Trên đó đó. Mà không biết khoan nha. Khoan phải săn quần. Bay qua. Rồi. Đi xong rồi. Thôi, đi sang bên này nhá. Em đi đường suối. Mát quá. Nên là mọi người sẽ tìm một cái bóng mát để nằm á, nằm ngủ trưa á. Wow, mát quá. Tắm này đã lắm mọi người ơi. Wow, wow. Ô cát lúng. Ui trời ơi. Nó cho lên mạng. Qua em quay cái chân kìa. Trời ơi nè. Ôi giời. Gớm thiệt đấy chứ. Đâu cái túi áo. Đây.
Ôi cái cây này nó dính thế này. Mình rất thích chơi với nước, nên tới đây á là như cá gặp nước vậy đó. Ngủ một giấc trên mấy tảng đá suối. Mình dậy, đi tắm và đi dọc nước. Tiếng suối thì róc rách, nước suối thì lành lạnh. Thật sự giải tỏa được những căng thẳng của mình. Chị Phương với chị Trinh á thì còn ngủ ở trên đầu suối. Ở đây gần 2 tiếng á thì mới lật đật kéo nhau về. Cái là cái nhà gỗ của farm ấy. Vô tầm rừng. Ngon thế. Ôi, ngọt lịm luôn. Ngon. Ngon quá. Đây rồi. Ngọt quá. Trời ơi. Trời ơi, ngọt đến tên mê luôn. Thích thiệt. Tắm suối mát, lại còn có dâu tầm rừng ăn. Điều giản dị nhỏ bé, nhưng khó mà có được ha. Hello mọi người, thì chiều nay mình vào lại lộn thì chiều nay mình vào lại Đà Lạt, tính nó vào lại Sài Gòn. Thì nó mình vào lại Đà Lạt và đi lễ nhà thờ, tiếp tục lễ nhà thờ con gà đó, con gà ở đây nè. Và sau đó thì mình sẽ đi chợ ăn uống một xíu rồi mình sẽ trở về lại bên vườn. Ok, đi. Nay mình với chị Trinh xuống núi là một chuyến food tour no bể bụng luôn. Bánh mì xíu mại, bánh tráng nướng với sữa đậu nành, bánh dứa, rồi còn ăn kem bơ nữa chứ. Về thì gặp cái thung lũng đèn đẹp quá trời, hai chị em cứ chạy và dừng lại chụp hình thôi. Thân hữu cơ à? Còn Ở gần cầu đất, chứ chưa một lần ra chợ đi dạo, nên mình mượn xe chị Rita ra chợ dạo chơi, thăm thú nhà thờ, hóng nắng chiều tí rồi về. Hello mọi người, thì bây giờ mình và anh chị em gia đình sẽ làm bánh tráng để một lát đi lên rừng thông nướng bánh tráng nướng. Thì mình sẽ check bơ, sau đó là phết trứng và gì nữa? Bán gì nữa hả? Hết rồi. Gì hả? Sao nãy nó có hành gì nữa? trứng hành với bơ cho mày. Luộc khoai sau đó lên chảnh nướng lại một xíu để ăn cho nó ấm. Hấp dẫn hò. Có cần trà sữa không? Ở trời chè rồi. Chè và trà sữa nữa. Trà sữa cho để đem picnic khác đi. Mọi người thì đây là cái xì tai đi picnic mỗi đêm của mình. Không hẳn là mỗi đêm, chắc mấy đêm mới đi. Thì đây là cái style đi picnic của tối hôm nay. Tên gì vậy? Đẹp nha. Chào buổi chiều mọi người, thì mình đang đứng ở trên cái nóc xe để ngắm cảnh thôi. Bây giờ trưa nay mình lên rừng thông, nhặt ít trái thông để dành về làm quà cho mấy đứa nhỏ. Và cũng là buổi trưa cuối cùng của mình ở Đà Lạt. Đúng vậy, chiều nay mình sẽ về lại Sài Gòn sau 10 ngày cộng tác cùng vườn. Vì bà mình mắc Covid và thật sự mình cứ cảm thấy không an tâm.
nên đã dọn dẹp đồ đạc, vội vàng tạm biệt anh chị, rồi ra về trong tối hôm đó. Cũng rất tiếc vì phải về sớm. Ước gì mình ở được lâu thêm để cảm nhận được nhiều hơn như lời anh chị nói. 5 giờ 40 mình ra về trong sự hối tiếc lẫn bất an trong lòng. Và cũng may mắn là sau một tuần vật vờ với con Covid, bà mình đã khỏi bệnh. Lần đầu tiên đi xa một mình, đi theo bóng mặt trời, đi thử mình ra sao, đi trải nghiệm điều mới, gặp những người chưa từng gặp, làm những điều chưa từng làm. Nếu ai có hỏi tôi có hối tiếc gì vào cái tuổi 19 không, thì tôi sẽ trả lời rằng chẳng moi ra được thứ gì để tiếc cả. Vì tôi đã thực sự vẽ một bức tranh năm 19 tuổi của mình thật nhiều màu, nhiều cây, nhiều cỏ, nhiều người và nhiều nơi. Bức tranh ấy đã hòa phối nhịp nhàng cùng với bài hát mà tôi đã chọn để vang lên cho thanh xuân của chính mình. Đi một ngày đang là ta học một sáng khôn, đi 2 ngày đang là ta học 2 sáng khôn. Anh chị em ơi, đừng lo chi con đường dài, khi đến nơi rồi ta có đầy một túi